Rồi hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Mèo Chiến. Phu đây, trong video hôm nay mình sẽ lại đánh hai con crazed, đó là crazed và crazed bất. Đây là đội hình mình sử dụng. Đánh thôi. Thắng rồi, quá dễ. Tiếp theo là crazed. Đây là đội hình mình sử dụng. Đánh thôi.
Thắng rồi quá ư là dễ. Đi lấy crazed thôi. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video. Chúc các bạn buổi trưa vui vẻ. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo.